Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Các bạn có khỏe không? Hôm nay mình sẽ mang đến cho các bạn cách làm sườn kho thơm đặc biệt nha. Ưu điểm của cách kho mới này sẽ giúp rút ngắn thời gian nấu. Chỉ cần một chút thời gian là sườn đã mềm rồi, thấm gia vị mà không cần chờ lâu. Nước kho đậm đà, có vị chua ngọt đặc trưng của khóm rất ngon. Miếng khóm thấm vị nhưng không hề bị nhũng, giữ nguyên độ giòn và độ ngọt tự nhiên. Sườn mềm, thơm, vị vừa vặn, kết hợp với vị chua ngọt của khóm rất hợp, ăn hoài không ngán. Ăn với cơm trắng thì quên sầu luôn nhé các bạn. Hãy thử kho theo cách của mình nhé. Nào, mời các bạn cùng vào bếp làm ngay nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Muốn cho món ăn ngon, các bạn nên chọn sườn non có nhiều thịt nè, cộng sườn bên trong nhỏ để sườn nhanh mềm và ngon ha. Sườn non ở Mỹ họ bán thành từng bệ, đem về mình cắt ra thành cọng. Đối với cọng sườn này á, thì mình sẽ cắt làm đôi là vừa. Đừng cắt ngắn quá nha, món ăn sẽ kém hấp dẫn nha các bạn. Sườn này mình đã rửa sạch với muối và giấm pha loãng. Bây giờ mình thêm bước trụng nữa nha. Cho nước sôi vào nồi. Thêm vào 1 muỗng cà phê muối nè. Và mình cho sườn vào trụng. Khi nước sôi trở lại khoảng 1 phút, các bạn vớt sườn ra. Và đem rửa lại với nước cho thật là sạch. Để ráo nước ha. Mình dùng nửa trái thơm, cắt bỏ cùi thơm, chẻ làm 3 miếng. Sau đó mình cắt miếng dày khoảng 1,5 cm là vừa ha. Những miếng vụn thì các bạn băm nhỏ ra để chút nữa mình vắt lấy nước thơm, bỏ đi phần xác ha. Mình vắt khoảng 2/3 chén nước thơm nha các bạn. Dùng một củ hành tím khoảng 20g, xắt ra và băm nhỏ. Thêm 4 tép tỏi khoảng 10g, mình đập dập và băm nhỏ ra. 2 tép hành lá này mình cắt khúc để cho vào sau cùng ha. Bước chính là kho sườn nè. Cho vào chảo 1 muỗng canh dầu. Khi dầu nóng thì mình cho hành tỏi vào, phi thơm. Khi nghe dậy mùi thơm thì mình tiếp tục cho hết lượng sườn vào. Đảo đều cho sườn thấm hành tỏi cho thơm ha. Khi thấy sườn săn lại và hơi vàng xém như thế này thì mình cho vào 1 muỗng canh nước màu đường. Trộn đều lên. Lúc này mình tạm tắt bếp và cho gia vị vào gồm có 1 muỗng canh rưỡi dầu hào, 1 muỗng canh rưỡi nước mắm, 1/2 muỗng canh đường, nửa muỗng canh bột nêm, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh tương ớt. Mở lửa nhỏ và mình trộn đều để sườn thấm gia vị ướp. Thêm một bí quyết nhỏ theo kinh nghiệm của mình. Muốn cho sườn nhanh mềm thì mình cho vào 2/3 chén nước khóm đã vắt lúc nãy đó. Và tiếp tục trộn đều lên cho sườn thấm nước khóm. Như vậy khi kho, sườn sẽ rất là nhanh mềm đó các bạn. Đồng thời nước kho có vị chua chua ngọt ngọt rất ngon. Tiếp tục cho vào 200ml nước dừa và 200ml nước lọc. Đậy nắp lại và mình nấu cho sườn mềm. Hạ lửa nhỏ và mình nấu cho sôi riu riu khoảng 5 phút.
Cứ mỗi 5 phút các bạn mở nắp ra và trộn một lần để sườn chín và thấm đều gia vị ha. Trong thời gian chờ thì mình sẽ đi xào khóm nè. Cho vào chảo một muỗng canh dầu. Cho một muỗng cà phê hành tỏi vào phi lên cho thơm. Tiếp tục mình cho khóm vào xào lên. Và nêm vào một muỗng cà phê đường để làm dịu đi vị chua của khóm. Trộn đều lên khoảng 1 phút rồi mình tắt bếp. Trở lại với nồi sườn, mình đã kho được 15 phút rồi các bạn. Lúc này mình không đậy nắp nữa để hơi nước thoát bớt, làm cho nước kho sệt lại nha. Nấu thêm khoảng từ 6 đến 7 phút nữa. Khi thử thấy sườn đã mềm và lượng nước còn lại khoảng 1/3 lượng nước ban đầu là được rồi. Mình cho khóm đã xào vào, trộn đều lên và nấu thêm 3 phút nữa cho khóm thấm gia vị kho. Xong rồi đó các bạn. Rắc hành cắt khúc và ớt lên mặt cho thơm nè. Như vậy là món sườn kho đã hoàn thành xong rồi. Mình tắt bếp và rắc thêm một ít tiêu nữa cho dậy mùi thơm ha. Ưu điểm của cách kho này là mình rút ngắn được thời gian nấu từ 15 đến 20 phút luôn. Chỉ cần khoảng 25 phút là sườn đã mềm rồi. Nước kho đậm đà, có vị chua ngọt của khóm rất ngon. Miếng khóm thấm vị nhưng không hề bị nhũng. Giờ thì cùng nhau dùng cơm thôi các bạn ơi. Sườn rất mềm, thấm sốt kho vừa vặn, kết hợp với vị chua ngọt của khóm, tạo nên hương vị thơm ngon không bị ngán nè. Chan thêm một ít nước kho đậm đà, chua chua ngọt ngọt rất ngon. Miếng khóm thấm vị mà vẫn còn nguyên nè. Khi ăn vào thì rất là mềm nha. Món này ăn với cơm trắng thì tuyệt vời luôn đó. Hãy thử kho theo cách của mình nhé. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.